Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Vương Thu Nhi đã đem Hoắc Vũ Hạo ở băng hỏa lượng nghi nhãn trở về học viện trong tình trạng vô cùng thê thảm. Mặc dù đã được Trang lão điều trị, nhưng như cũ, vị phong hào đấu la này cũng lắc đầu ngao ngán. Cổ họng, khí quản và lục phủ ngũ tạng của Vũ Hạo bị bỏng, thương thế vô cùng nghiêm trọng. Trong trường hợp này, phương pháp chữa trị của Trang lão hoàn toàn vô tác dụng, tất cả chỉ có thể để hắn tĩnh dưỡng và tự phục hồi mà thôi. Vương Đông Nhi biết được tất cả mọi chuyện thì vô cùng đau lòng. Nàng luôn ở bên túc trực cạnh hắn, những lúc đông người, Đông Nhi luôn tỏ ra mạnh mẽ, có thể nói là tràn đầy quyết tâm sẽ giữ thân thể mình ở trạng thái tốt nhất để có sức chăm sóc Hoắc Vũ Hạo. Thế nhưng, khi chỉ còn lại mình nàng và nam nhân nằm bất động trên giường, Đông Nhi đã đau lòng mà rơi nước mắt rất nhiều. Về phía học viện, Huyền lão vô cùng lo lắng đứa trẻ này ưu tú như thế. Giờ đây Trang lão dặn dò ông phải chuẩn bị tinh thần cho tình huống xấu nhất. Quả thật, nếu hắn có bệnh hệ gì thì ông xuống Cửu Tuyền thật sự không dám nhìn mặt Mục lão. Thời gian cứ thế trôi qua, Hoắc Vũ Hạo vẫn chưa tỉnh lại. Chỉ còn nửa tháng nữa là kỳ đại tái đấu hồn thanh niên sẽ diễn ra. Các đồng bạn của hắn dưới sự chỉ đạo của bốn bối vẫn luôn không ngừng nỗ lực tu luyện, thậm chí là liều mạng tu luyện thay phần hắn, bởi bọn họ đều hy vọng Hoắc Vũ sẽ tỉnh lại trước khi đại hội này diễn ra. Trong quãng thời gian này, đội dự thi của học viện cũng không hề lười biếng. Vương Thu Nhi thể hiện ra chiến lược của mình đã thật sự chiếm được sự tín nhiệm của các thành viên khác. Ngay cả Đới Hoa Vân trước đây có thành kiến với nàng, nhưng sau khi combat bị nàng một kích hạ gục cũng đã ngoan ngoãn nghe lời. Cũng trong lúc này, ở tại Nhật Nguyệt Đế quốc, Thái tử Từ Thiên Nhiên cũng đã bắt đầu âm mưu to lớn của mình. Anh ta hứa với Quất Tử rằng sau khi mình lên ngôi sẽ chiếu cáo thiên hạ để nàng làm hoàng hậu, nhưng ngay lúc này đây, nàng cần giúp hắn đi mời một nhân vật quan trọng đến để bàn chuyện. Quay trở lại với Hoắc Vũ Hạo, thời điểm cách 20 ngày nữa sẽ đến kỳ thi đấu hồn thanh niên. Rất may hắn đã tỉnh lại, cảm nhận bên trong cơ thể tất cả đang loạn hết cả lên, hắn thật sự bất lực. Sau khi bình tĩnh lại, hắn phát hiện cả người không thể cử động được, nhưng tinh thần chi hải lại minh mẫn vô cùng. Không chỉ thế, võ hồn linh mâu của hắn cũng đã tiến hóa lần thứ 2. Giờ đây dù chỉ nằm trong phòng, nhưng hắn có thể bao quát được mọi ngóc ngách trên hải thật đảo. Khi đã tỉnh lại, kết hợp với sự điều trị của Trang lão, suốt cuộc 7 ngày trước khi đại hội diễn ra, Hoắc Vũ Hạo đã có thể cử động được một cánh tay, ba chi còn lại của hắn hiện tại phải phong bế năng lượng, chờ một thời gian mới có thể hồi phục lại được. Lúc này, dưới sự hộ tống của học viện thì Hoắc Vũ Hạo cũng cùng những người khác và 7 thành viên tham gia dự thi của Sử Lai Khắc lên đường đi đến Nhật Nguyệt Đế quốc. Không lâu sau, bọn họ được phân phó cho ở tại một khách sạn cao cấp. Vừa đến đại sảnh, trong lúc bất chợt, Hoắc Vũ Hạo cảm thấy một trận tim đập nhanh, một cảm giác kỳ dị dẫn dắt ánh mắt của hắn nhìn lại về hướng đối diện. Khi ánh mắt của hắn rơi vào trên thân của một người cũng không di chuyển nữa, người này toàn thân tỏa ra sát khí màu đỏ rực, Tử Cực Ma Đồng có thể nhìn thấy võ hồn của y chính là những sợi dây leo kỳ dị, thoạt nhìn vô cùng lợi hại. Hoắc Vũ Hạo kinh ngạc hô lên, "Tiểu Nhã lão sư!" Nghe được một tiếng gọi này, thân thể của bối bối cũng kịch liệt run rẩy, sau đó lập tức nhìn theo hướng ánh mắt của Hoắc Vũ Hạo. Ở nơi đó, một thiếu nữ đang đứng, vóc người thon dài, nàng vẫn tuyệt mỹ, nhìn qua cao lớn hơn một chút so với mấy năm trước, nhưng trên khuôn mặt đẹp lại có vẻ tái nhợt, một đôi mắt to trước đây hết sức linh động, dường như biến sắc, trong đồng tử xinh đẹp có nhiều hơn một màu ám lam sắc, đứng ở nơi đó giống như là sắp nhập vào trong bóng tối vậy. Nếu không để ý kỹ, thậm chí cũng không thể phát hiện ra nàng. Bối bối thậm chí phải nắm vào chiếc ghế dựa trên xe lăn của Hoắc Vũ Hạo mới có thể đứng vững thân hình. Chỉ có những người quen thuộc nhất bên cạnh hắn mới biết được, những năm nay bối bối tìm kiếm Tiểu Nhã gian khổ cỡ nào. Bọn họ ngàn vạn lần không nghĩ tới sẽ ở toàn bộ đại lục thanh niên hồn sư tinh anh đại tái lần này gặp lại được nàng. Mà ở phía đối diện, ánh mắt của Đường Nhã cũng chợt lóe lên. Đầu tiên, nàng thấy được Hoắc Vũ Hạo ngồi ở trên xe lăn, sau đó thấy được bối bối. Nàng tự hồ có chút thất thần, đứng ở nơi đó cũng không nhúc nhích, làm cho người ta có cảm giác giống như là mất đi linh hồn vậy. Trong nháy mắt tiếp theo, bối bối rốt cuộc đến trước mặt Đường Nhã, hai tay dùng sức nắm chặt bả vai của nàng, rung giọng nói, "Tiểu Nhã, muội, những năm này rốt cuộc muội đã đi đâu vậy? Muội có biết không, huynh tìm muội biết bao gian khổ." Ngay lúc này, Hoắc Vũ Hạo đột nhiên cảm thấy có một chút không đúng, lớn tiếng quát, "Đại sư huynh, cẩn thận!" Bối bối nghe được thanh âm của Hoắc Vũ Hạo, nếu như đổi lại là lúc bình thường, trước tiên hắn nhất định sẽ chú ý xung quanh hết thảy, hơn nữa cẩn thận phòng ngự, nhưng vào giờ phút này, tâm tình của hắn ba động thật sự quá kịch liệt. Mọi người cách đó không xa lập tức nhìn thấy một màn chấn động, hai tay Đường Nhã giơ lên đặt tại ngực của bối bối, giống như là khước từ sự cầm nắm của hắn đối với mình. Nhưng sau một khắc, nàng đột nhiên ngẩng đầu, trong mắt ám lam sắc chợt sáng lên. Bối bối ngây dại, hắn chỉ cảm giác như mình nhìn thấy là hai cái vực sâu không thấy đáy. Tiếp theo trong nháy mắt, lồng ngực chợt truyền đến một cỗ lực lượng cường đại, không thể chống đỡ, nhất thời cả người hắn giống như một con diều đứt dây bay ra ngoài. Máu đỏ tươi từ trong miệng của bối bối không ngừng bắn ra, trên khắp người hắn cũng tràn ngập một tầng quang mang ám lam sắc. Cơ thể cắn nuốt sinh mệnh lực của hắn. Đến đây thì cũng hết tập 73 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.